Xin chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay em ra vườn đi hái quả dưa chuột để ăn đó mọi người. Dưa chuột nhà em cũng đã ra quả rồi. Đây mọi người. Quả gốc đây mọi người nhé. Đấy. Hôm nay chia sẻ với mọi người. Hôm nay đã mang muối ớt rồi. Đấy. Để xem quả dưa rất to mọi người. Đấy, to dài đẹp. Ok không mọi người? Đấy. Trái dưa rất to nhé mọi người nhé. Mình sẽ hái một quả. Như cây dưa mọi người nhìn thấy rất là cứng, cũng rất là đẹp đây. Hôm nay hành trình hái quả dưa chuột để ăn, không biết là sẽ như thế nào đây. Đây mọi người, đấy, đây là chia sẻ mọi người, đây là giống dưa nếp lai của anh Việt Nhật nhé mọi người nhé. Đấy. Và như mọi người cũng đã thấy thì hành trình nhà mình làm cái dưa chuột cũng khá là to luôn mọi người. Đấy. Hành trình như các bạn thấy thì quả dưa rất là to luôn. Đấy. Không biết sẽ quay như thế nào cho mọi người cùng xem. Thì một số quý anh chị và các bạn có tham khảo thì mọi người hãy ở lại xem video cũng như là ủng hộ đăng ký kênh nhé mọi người nhé. Mình sẽ quả dưa này cũng rất là dài. Đây mọi người, dài, găng tay của mình có thể là lên được 22 phân mọi người này. Đấy, quả dưa dài kinh khủng luôn. Mình hái một quả cho nào. Đấy. Sẽ chấm muối ăn nhé mọi người nha. Đây mọi người, đây quả dưa dài 20 gang đây mọi người. Đấy, đây là 20 phân này, hơn 25 phân. Quả dưa rất dài luôn. Đây một số quý anh chị và các bạn. Đây quả dưa rất là đặc luôn mọi người. Đấy. Mình đã cho muối hạt tiêu đây mọi người. Ăn rất là thơm luôn. Mình sẽ ăn trực tiếp luôn mọi người nhé. Ăn như tại vườn, tại vì nhà mình không có phun thuốc. Đây mình không có cắt ghép gì mọi người nhé. Dưa không phải ruồm. Đó. Quay cho quý anh chị nhà mình xem á. Hôm trước có một cái comment của một bác bảo vườn dưa rất là xấu luôn. Thực ra thì cái giống dưa này nó không đẻ nhánh mọi người nhé. Nó chỉ có một thân thôi. Nhưng mọi người cũng đã xem. Tỷ lệ đậu quả rất cao luôn.
qua thì em vừa mới hỏi, đây là có một bác có comment một video, có hỏi về mình trồng cái giống dưa gì, mình cũng chia sẻ đây là giống dưa Việt Đào, một giống dưa nhà mình chuyên trồng. Nhiều bác cũng trồng khá là nhiều dưa rồi đúng không ạ? Quay có bác vườn dưa cực, vườn dưa trái nó rất là đấy luôn mọi người, rất là đặc, mình đã ăn tay trận luôn. Đó. Đây giống dưa nhà em vừa mới cho một lượt phân thôi mọi người nhé, cho một lượt phân mà chưa cho ăn lượt phân lần 2 và cũng không phun thuốc nữa gì kích thích hoặc cái gì cả. Đây là giống dưa lên tự nhiên luôn mọi người. Quả dưa này còn nhìn vậy thôi nhưng có thể nó nặng khoảng tầm 300 g đó mọi người. Đấy, rất là nặng. Cái dưa cực kỳ là đá luôn mọi người. Đấy, mọi người quan sát nhá. Thì cái từ phần trên ngọn này xuống gần như là mắt nào cũng có trái luôn mọi người. Sắp đến thì em sẽ tưới thêm cho các bạn đấy. Hoa thì quá trời luôn. Tỷ lệ đậu 100% mọi người. Tỷ lệ dưa đậu 100%. Em thì không quảng cáo nhưng mà cũng có thể quay cho mọi người ở một cái dưa thôi, nó hoa rất là nhiều luôn, và không những một cây mà rất nhiều cây cho các bác. Đây mọi người quan sát này, đây là giống, đây là quả này, đấy, từ phần trên ngọn xuống mình sẽ quay chi tiết cho mọi người xem này. Đấy, đây là các cái mắt đều có quả, đều có hoa luôn đó mọi người nhá. Đấy, rất là đều luôn, gần như là tỷ lệ mắt nó ra hoa rất là đầy. Đấy. Đây mọi người nữa này, đây một quả đây. Đấy, nhà mình không có phủ bạt nên là cỏ nó hơi nhiều. Đây mọi người, đấy, quả rất là ok luôn mọi người nhé. Đây nhá, đấy, nhà mình chỉ nhổ cái tầm đấy thôi, cứ mỗi lần đi làm về là mình tự nhổ. Còn cái vườn dưa này có những cái giống dưa này có thể các bác trồng được trong các cái chậu hoa nhé mọi người nhé. Đấy, trong cái chậu hoa gần như là nó đạt rất là cao luôn. Đấy. Đây một cái cây nữa nhá mọi người nhé. Đây mình đang quay một cái cây nữa cho các bác xem này. Và cái nhánh lá ở gốc này mọi người có trồng ấy, thì mọi người tỉa cái lá gốc này đi nhé, không cần thiết phải để nữa. Để làm sao để cho nó mục đích nó để nó nuôi thân đó mọi người. Khi mà thân dài thì mình sẽ tỉa bớt lá đi. Đấy, các bác tỉa bớt cái lá gốc chết này đi để mục đích nó đỡ phải nuôi những cái anh này. Đấy, đỡ phải nuôi những cái anh này, cho nó cái cây nó dễ lên mọi người. Đấy, đây mọi người xem nhé, đây là nhánh hoa này, nhánh quả này.
Ở đây cũng đang các mắt này đang ra này mọi người. Đây, quay từng chi tiết cho mọi người xem này. Nó ra hoa luôn. Đấy, ra hoa rất là nhiều luôn mọi người này. Đấy. Và bên cây này nữa mọi người này. Đấy, rất là nhiều hoa luôn. Kể cả cây nhỏ này cũng thế này mọi người này. Đấy, tỷ lệ đậu hoa cũng khá là nhiều luôn. Cái giống dưa này nhà mình nếu mà nhá, thời tiết mà nó hơi không khí se lạnh mà nó ổn áp nhiệt độ từ 15 xuống chịu nhiệt lạnh nhất từ 15 đấy cho đến 25 độ, 25 26 độ mọi người nhé, thì cây dưa nó phát triển rất là ok, kháng thể bệnh, phải nói là tuyệt cú mèo luôn mọi người. Đấy, tại vì nhà mình, tại sao mình lại nói như vậy, tại vì nhà mình trồng này, nhà mình trồng thí nghiệm này. Đấy, và nhà mình cũng không phải là trồng thí nghiệm mà trồng khá là nhiều. Và đặc biệt nữa nhé mọi người, khi mà được ưu tiên nữa là nhà mình, khu vực nhà mình ấy, có những cái con ong này nó thụ phấn rất là tốt luôn. Đấy, hiệu quả của con ong ở sân rừng tự nhiên nó đến thụ phấn, nói với các bác cực kỳ là ổn định luôn mọi người, chứ không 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 phải là mình tự thụ phấn với nó đâu. Đấy, nên các bác nhá, mình nói một cách rất là chi tiết. Khi buổi sáng mà các bạn muốn bơm thuốc cho cái dưa thì mọi người nên tránh, tức là mọi người nên tránh là cây hoa nó trong cái điểm thời kỳ là khoảng bao nhiêu giờ trong một ngày nó bắt đầu nó tiết phấn, thì lúc đấy con ong nó đến nó lấy. Mà ví dụ sáng ra mọi người đã bơm thuốc rồi thì khi con ong nó không thể đánh vị được cái mùi hoa của cái vườn hoa để con ong nó đến, bởi vì cái mùi thuốc nó phủ hết, nó không thể nhận diện được. Nên chúng ta phải làm sao mà chúng ta cố gắng tránh trong cái khung giờ mà cái con ong nó đi lấy, mà khi trong cái chu kỳ nó nở hoa như thế này mọi người. Đấy, về cái kỹ thuật thì nó có nhiều cái góc độ lắm mọi người, không phải nhớ cứ là cho ăn phân là nó sẽ tốt đâu, hoặc là cứ bình thường nó không ra trái. Bình thường hoa cũng có, hoa đực hoa cái nó cũng có, nhưng tại sao nó không đậu? Tại vì chúng ta có cái tỷ lệ là chúng ta không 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 tránh được nhiều khi là xử lý những phần thuốc, chúng ta không tránh được biết cái khung giờ để cho cây hoa. Chúng ta sẽ lựa chọn trong cái khung giờ mà khi mà 8 hoặc 9 giờ là cái hoa nó bắt đầu nó có nắng nó ấm ấy, hoặc là 7 giờ sáng, nhưng bình bình nó sẽ là 8 9 giờ thì cây hoa nó sẽ nở. Và lý do tại sao nhà mình không xử lý thuốc nhiều, hoặc là chưa bao giờ bơm thuốc đấy, cái vườn dưa này chưa bao giờ bơm thuốc, kể cả thuốc sâu luôn mọi người, nhưng mà nó đã kháng thể, nó đã chịu bệnh như thế, rất là tốt luôn. Và cái vườn dưa này nhà mình không có chăm mấy đâu mọi người, chỉ duy nhất cho ăn một lượt phân, mà cũng không có phân chuồng luôn, không có phân chuồng để thả trước, nên là cái phần thân đất mới này nó cũng rất là yếu tố quan trọng này. Đây là cái phần vườn nhà mình trồng cái phần thân đất mới đấy mọi người này. Đấy, nó yếu tố, nó khi mà cái chất đất nó mới thì nó rất là kích thích cây dưa luôn. Đấy. Ok, mình lại hành trình tiếp tục quay cho các bạn khung cái vườn dưa nhà mình thì nó cũng nhỏ thôi, nó cũng không lớn đâu, nhưng tỷ lệ cái lượt hoa trái thì nó rất là đồng đều luôn. Nhìn sơ qua thì cái vườn dưa nó rất là xấu nhé mọi người nhé, nhưng mà nhìn kỹ và quan sát kỹ thì cây dưa nó cũng rất là khỏe. Đây mọi người, cây dưa nó rất là khỏe luôn. Vâng, thì mình cũng không biết nói gì thêm hơn nữa. Thì cái hành trình làm cây dưa chuột thì mình chia sẻ mỗi ngày một đoạn video, cũng như là để cho anh chị có cái chương trình và nắm rõ về
cái kỹ thuật làm mọi người. Vì cái dưa chuột nó có khá nhiều yếu tố để anh em mình chăm sóc. Đấy, có những cái khoảng cách như mọi người này, nó cũng bị mất đấy, bình thường thôi. Tại vì cái sự phòng chống bệnh của mình nó cũng chưa được tương đối lắm, nên là khi mà các anh chị chăm sóc nhiều ấy, thì mình bơm thuốc các thứ thì nó cũng đấy. Đây mọi người này, đấy. Khoảng 1 tuần nữa là nhà mình đã sợ hái cái vườn dưa rồm rã rồi mọi người. Đấy, nhà mình đã hái cái vườn dưa rồm rã rồi. Nhưng mà nó thực ra thì để cái 3 luống nhà mình thôi, ăn cũng không kịp đâu. Nhưng mà quá là mình không mình cũng có những cái vườn mình sẽ quay nhiều cho các bạn, nhưng mà có những cái vườn như khung vườn nhà mình thì mình cũng làm vườn nhỏ thôi, cũng không làm là nhiều, gọi là làm để đủ ăn sinh hoạt thôi mọi người. Trồng cũng rất dễ luôn. Đấy, nếu các bạn nào mà đang xem cái video mà muốn tham khảo trồng 1-2 luống dưa thì mọi người nên lựa chọn những cái giống nào nó kháng thể tốt, mà mình ít xử lý phải bơm thuốc các mọi người. Đấy, thì nó trồng nó rất dễ. Đây, nhà mình cũng đâu có giải bạt hoặc là có làm gì đâu, chỉ cho ăn tí phân hóa chất thôi, phân chuồng, phân đấy thôi, mà cây dưa nó lên rất là khỏe luôn mọi người này. Đấy. Hoặc là các bác trồng trong chậu cũng được. Đấy, các bác mà có cái sân thượng các thứ, các bác trồng ở chậu cũng được. Các bác làm mua lấy cái chậu nhỏ nhỏ thôi. Nhưng mà các bác để trong chậu thì các bác phải tưới nhiều, vì trong chậu nhiều khi là nó ăn nước ấy, nó ăn nước rất là cao luôn. Tại vì cái thân đất nhà em thân đất này nó cũng ẩm rồi, nên là nó cũng không, nhà em cũng không tưới nhiều, cũng lâu lâu nhà em tưới 1-2 lần thôi. Đấy, như các bác nhìn xem một số quả dưa mà em quay video lúc đầu nhìn rất là to luôn mọi người ạ. Đấy, và em sẽ có em sẽ thí nghiệm một cái giống dưa, có loại giống dưa chuột này để xem là em phản hạt không. Thì em sẽ trồng vào trong một cái chậu để sẽ quay chi tiết mỗi ngày cho các bác. Đấy, các bác nào mà muốn tưới hoặc là những cái làm cái chậu to to một chút, thì mỗi lần khi các bác tưới thì nó giữ được cái độ ẩm cao hơn. Đấy, và cái dưa leo nó phát triển như thế nào. Đấy, và các bác nếu mà các bác trồng cái giống dưa giàn như thế này ấy, mà các bác muốn trồng trong chậu thì em thấy cái giống này nó rất phù hợp. Tại vì nó có một thân nhánh mà nó không có đẻ, nó có một nhánh ngọn là từ dưới gốc lên thôi mọi người, nó không có đẻ nhánh gì. Đấy, nên là em nghĩ là nó cũng không cầu kỳ lắm đâu. Khi các bác làm thì các bác cắm một cái sợi dây thẳng trên một cái dãy nào đấy, các bác cắm thẳng lên thì cho nó tự lên thôi. Đấy, quấn theo dây nó tự lên thì mình nghĩ là nó sẽ hay hơn. Hoặc là các bác mua một cái mảnh lưới nào đấy, nó vuông khoảng tầm 20, các bác cho nó lên cũng được, thì nó cũng đơn giản thôi. Đấy, vâng, thì cũng nói nhiều và nói xa hơn nữa thì cũng đang rất muốn chia sẻ, nhưng thời gian thì em cũng quay một chút thôi, gọi là đang video chia sẻ lên học hỏi. Em xin chúc tất cả quý anh chị và các bạn luôn luôn thành công và ủng hộ đến nền tảng video của em. Và em xin chân thành cảm ơn quý anh chị và các bạn đã đến với video nhà em. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo nhé.